Hoa quỳnh sen này được nở vào mùa thu, do nở trái mùa nên chiếm thế độc nhất ở toàn bộ chậu. Thông thường quỳnh sen nở rộ vào mùa xuân khi tiết trời ấm áp, trăm hoa đua nở. Lá quỳnh này với những đốm trắng ở những mắt lá, đó là những chòi nụ. Các chòi nụ hoa quỳnh này sẽ được lớn dần trong mùa thu và mùa đông, chờ đến mùa xuân sẽ bung nở. Điểm đặc biệt của lá quỳnh sen là lá này nối tiếp lá kia, có khi kéo dài cả thước. Sở dĩ gọi tên hoa là quỳnh sen do hình dạng và màu sắc rất giống hoa sen mọc trong nước. Cánh hoa theo dạng xếp lớp, phía trong màu hồng nhạt, bên ngoài hồng đậm, làm cho vẻ đẹp của hoa thật đặc biệt. Dù nhìn ở bất cứ góc nào thì hoa vẫn đẹp. Và vẻ đẹp này càng độc nhất khi hoa nở trái mùa ở tiết trời thu lành lạnh.